Xin kính chào quý vị và các bạn. Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với chuyên mục Hoa Lan Xuân của Bút Mực. Trong chuyên mục hôm nay, Bút Mực sẽ chia sẻ với các bạn về một cây phong lan thạch học tía, một trong những cây được ví là thần dược thạch học tía. Như các bạn biết là trong cái cổ thư Đông y Trung Quốc cách đây hơn 1000 năm đã xác định ở Trung Quốc có 9 loại tiên dược và thạch học tía thì được xếp vào cái hàng đầu. Đây là cái cây thạch học tía mình đã mua về, và sau khi mua về thì mình để ra cái môi trường ở cái vườn tự nhiên các bạn. Sau khoảng độ 1 tuần thì những cái rễ cũ nó sẽ khô đi và nó mọc cái rễ mới, và để mình trồng vào những cái cây, những cái giá thể như vỏ thông. Các bạn biết là thạch học tía thì nó thuộc cái chi thạch mộc họ lan, phân bổ chủ yếu ở cái vùng rừng có núi có cái độ cao khoảng 1000 đến 3400 m so với mực nước biển, thường phụ sinh vào cây gỗ hoặc vào vách đá, có mọc rêu dưới cái tán rừng. Các bạn thấy là đặc trưng hình thái và phân bổ của cái cây này thì các bạn biết là trong cái điều kiện môi trường tự nhiên, độ ẩm khoảng độ 70%, nhiệt độ không khí trung bình bình quân năm khoảng độ 12 đến 18 độ C, lượng mưa khoảng 9000 đến 1500 mm, thường tập trung sống ở phần dốc núi râm mát, độ ẩm cao và vách núi đá. Thạch học là cây phụ sinh mọc trên cây gỗ hay vách đá các bạn ạ, cao khoảng độ 30 đến 50 cm, thường mọc thành từng khóm, thân hơi dẹt, có rãnh dọc, phía trên hơi dày hơn, có đốt dài khoảng 2,5 đến 3 cm và có vân dọc. Thân thạch học tía có màu tía, thân thạch học khác có màu xanh, lá mọc so le thành dày đều hai bên thân các bạn ạ, thuôn dài, hầu như không cuống, phần lá hơi cuộn hình cánh bầu như các bạn xem thì các bạn biết. Sau khi là mình để cái cây ra thì bắt đầu là cái rễ nó khô đi, thì những cái rễ khô cũ thì mình bắt đầu cắt đi, lấy để những cái rễ nó đang nhú ra thôi các bạn. Thì cái cây này nó cho cái mùa mưa, cho cái mùa hoa vào khoảng tháng 2 đến tháng 4, mùa quả là tháng 4 đến tháng 6 các bạn. Nó thuộc mọc hoang dại ở trên rừng, vào các cây gỗ và trong vách đá, trồng ở Việt Nam làm cảnh các bạn ạ. Trên thế giới thì cây họ lan có khoảng độ 1400 loài, trong đó Trung Quốc có 81 loài. Trong chi thạch học thì có nhiều loài dùng để làm thuốc quý các bạn. Ở Trung Quốc chi thạch học có đến 14 loài và 12 loài phụ, trong đó chỉ có 11 loài làm thuốc quý, nhưng thạch học tía là một loài làm thuốc tốt nhất các bạn. Thạch học tía và thạch học dị sắc các bạn là thuốc tốt nhất, được bán với giá rất cao trên thị trường. Bạn thấy là trong cái cây thạch học tía thì các bạn thấy là các loài thạch học thường thấy, chúng ta thấy là thạch học tía này, thạch học lưu tô, kim thoa, thạch học cầu hoa thân đứng, rất nhiều cái loại thạch học. Các bạn thấy chúng ta cắt những cái rễ nó đi thì để chúng ta tiến hành, chúng ta lấy những cái mầm và chúng ta trồng. Trong cái hiệu quả thì trong cái thành phần hóa học của cái cây này nó có rất nhiều các chất dinh dưỡng quý. Thạch học làm thuốc có nhiều loại chất và có hoạt tính sinh học rất là quý hiếm các bạn. Thạch học tía giàu closi, kazit, thạch học rồi kali và rất nhiều các nhóm nó thuộc. Đây là một trong cái hàng quý trong cái thuốc so với nó còn tốt hơn cả nhân sâm. Trong 4 cái đinh nhân sâm quế phụ thì cái thạch học tía này đứng ở đầu bảng trong 4 thứ các bạn. Trong cái Đông y Trung Quốc thì cách đây 1000 năm chúng ta thấy là đã xác định, Trung Quốc đã xác định có 9 loài tiên dược được xếp vào theo thứ tự, đó là thạch học này, tuyết liên này, nhân sâm này, thủ ô và phục linh, tùng linh, linh chi, ngọc trai, đông trùng hạ thảo. Trong đó thì thạch học được xếp vào đầu bảng. Các bạn biết là trong cái 9 cái loại tiên dược đấy, là thạch học thì được đứng đầu bảng, sau đó đến tuyết liên, nhân sâm, thủ ô, phục linh, tùng dung, linh chi, ngọc trai, đông trùng hạ thảo. Thì các bạn thấy là cái cây này là đây là cái cây phong lan được xếp vào đứng vào đầu bảng trong cái giá trị về làm thuốc, giá trị cũng như giá trị dinh dưỡng. Nó là một cây rất là quý hiếm. Giá trị của cái cây thạch học này thì nó có hai cái công năng nó chủ yếu các bạn. Một là làm thuốc. Thế thì cái làm thuốc thì cái cây thạch học tía này nó có giá trị độc đáo và công năng bảo vệ sức khỏe.
đã trở thành một cái sản phẩm bổ dưỡng từ rất lâu đời. Các bạn ấy nghiên cứu về y dược lý thì hiện đại thì thạch học tía nó có tác dụng chống ung thư, chống lão hóa, tăng cường sức đề kháng của cơ thể, làm giãn cái mạch máu và kháng đông máu, được sử dụng rộng rãi trong cái lâm sàng và làm các bài thuốc. Thạch học tía có thể dùng đơn độc hoặc phối hợp với các cái dược liệu khác. Đã có hơn 100 bài thuốc từ cái cây thạch học tía này. Thì trường đón nhận các bạn biết là trong cái dược điển có đề cập đến cái tài liệu về thạch học, nhưng tốt nhất vẫn là thạch học tía. Làm thực phẩm thì các bạn biết là cách sử dụng làm thực phẩm có nhiều cách, như nấu súp với hồng sâm, cách với bách sa sâm, lợi phổi, sinh tân. Ngoài ra có thể là nấu cháo thạch học, trà thạch học và các nhiều cái món ăn. Các bạn có thể ngâm hầm chim, hầm gà và nấu súp bằng cái cây thạch học tía này. Thì các bạn biết là đây là sau khi là mình để ra cái vườn tự nhiên của mình thì cây nó sẽ khô dần đi và cái rễ già nó sẽ khô vào và nó sẽ nhùi ra rễ mới và nó nảy mầm lên. Thì khi đó là mình cắt bớt những cái phần rễ đi và mình trồng. Thì đây là cái vỏ thông các bạn ạ. Toàn bộ mình trồng bằng vỏ thông và sơ dừa cũng như là cái than hoa, vỏ thông, sơ dừa và thì mình ngâm qua nước vôi trong các bạn, mình ngâm qua nước vôi trong khoảng 3-4 ngày, sau đó là mình rửa kỹ đi. Đây là mình ngâm bằng cái nước vôi trong đi. Các bạn biết là cái cây đây là một cái cây phong lan rất là quý hiếm mà chúng ta thường là không biết. Chúng ta trồng những cái cây phong lan kia là chúng ta chỉ lấy hoa thôi, nhưng mà chúng ta nhiều người thì lại cứ đi tìm những cây nhân sâm, đi tìm những cây hà thủ ô, đây rừng sâu núi thẳm nó rất hiếm hoi ngày nay, nhưng mà bên cạnh chúng ta có những cái cây nó rất là quý hiếm, còn hơn cả nhân sâm và hơn đứng trong đầu bảng của 9 cái loại tiên dược, nhưng mà chúng ta lại ít biết đến các bạn. Trong những năm gần đây thì cái công năng thực phẩm chức năng đã khám phá thêm các sản phẩm thiên nhiên an toàn và bổ dưỡng, thì chúng ta mới thấy được cái cây này có giá trị như thế nào. Cái cây thạch học tía thì nó có vị hơi ngọt các bạn ạ, vị ngọt hay hơi đắng, nó đi vào cái ba cái tinh phế, kinh chính là phế, vị và thận, công năng hư tư âm, thanh nhiệt tỷ khát, hư hao và gầy yếu, miệng khô. Về hiệu quả kinh tế thì các bạn biết rồi, thạch học trồng một lần thì có thể sử dụng thu hoạch trong vòng 6 năm. Chúng ta chỉ cần trồng một lần thôi thì chúng ta có thể thu hoạch trong vòng 6 năm đời. Đấy. Đầu tư ban đầu thì nó không tốn kém nhiều các bạn. Các bạn có thể là mua chỉ cần 1 cân, nó rơi vào cỡ độ 300-400 nghìn một cái cân này thôi, thì các bạn về các bạn có thể trồng được một cái khu nó rất là ok rồi. Đấy, các bạn đầu tư nó không tốn kém bao nhiêu cả, nhưng đến năm thứ 2 là các bạn là có thể thu hồi được cái vốn. Từ năm thứ 3 trở đi là các bạn có thể có lãi rồi, vì cái thị trường nó rất cần đến những cái cây này. Ngoài sử dụng cho gia đình, cho sinh hoạt hàng ngày thì các bạn cũng có thể là bán cho các hiệu thuốc. Trong cái điều kiện thâm canh năng suất tươi khoảng độ 5 tấn cho 1 ha cho 1 năm các bạn. Đấy, với giá bán khoảng 3 triệu đồng 1 kg khô thì thu hoạch chúng ta thấy là rất là nhiều tiền. Thị trường tiêu thụ thì nó rất là khả quan các bạn ạ. Nếu chế biến sâu thì thị trường càng lớn. Các bạn thấy là chúng ta có thể là với cái bao gồm các thị trường như nội địa, thị trường ở Đông Nam Á, Trung Quốc, Hàn Quốc, Nhật Bản và châu Âu hay châu Mỹ, rất nhiều nơi cần đến những cái cây thạch học tía này. Hiện nay thì chỉ có Trung Quốc phát triển khoảng độ 7 năm nay thôi. Sản lượng đưa ra thị trường nó rất là khiêm tốn, nó không được nhiều. Sau một số năm thì các bạn thấy là Việt Nam thì cũng phát triển cái cây này, chủ yếu là ở Cao Bằng. Sau nhiều lần thử nghiệm nghiên cứu chưa thành công thì hiện nay Viện Nghiên cứu đã phát triển cái công nghệ nông lâm nghiệp Thành Tây, đã khảo nghiệm cây thạch học tía ở Hà Nội và Lâm Đồng. Các bạn thấy là trong cái điều kiện môi trường nhà lưới với cái độ ẩm nhiệt độ từ 8 đến 38 độ C thì cây thạch học tía này của chúng ta nó phát triển khá là tốt. Trong cái hy vọng thì là cái cây thạch học tía này là cái khả năng phát triển rộng rãi ở các vùng miền của nước ta, đem lại cái lợi ích nông nghiệp cũng như bảo vệ sức khỏe cho cộng đồng rất tốt. Đây các bạn thấy đây là cái sơ dừa, sơ dừa của mình cũng là đã ngâm qua cái nước vôi, trong và mình ngâm khoảng độ 1 tuần, xử lý khoảng độ 3-4 lần thì chúng ta rửa đi, chúng ta rửa sạch và chúng ta lấy. Còn đây là cái than hoa, các bạn biết là đây là cái than hoa. Đây là cái vỏ thông, sau khi ngâm lấy nước vôi trong thì mình bắt đầu mình tiến hành là mình vớt ra rửa sạch và mình tiến hành mình trồng. Đây là những cái xô mình tiến hành mình trồng.
Về ngâm rượu cái thạch học tía này các bạn, đây là một cái cây chúng ta có thể ngâm rượu rất là tuyệt vời. Đấy. Ngâm rượu thì các bạn chuẩn bị cái cây thạch học khoảng độ nửa cân 500g, cái mạch môn khoảng 500g, ngũ vị tử khoảng 300g, đẳng sâm khoảng 300g, thì câu kỳ tử 300g, đương quy 200g và đỗ trọng khoảng 100g các bạn. Các vị đem ngâm với 10 lít rượu. Đấy. Ngâm khoảng 2 tháng là dùng được. Mỗi ngày chúng ta dùng khoảng 50ml, khoảng độ 2 đến 3 ly nhỏ. Bài thuốc ngâm rượu này thì có thể là bồi bổ cho cơ thể, sinh tinh bổ huyết, tráng kiện gân cốt. Bạn thấy là rất là tốt cho chúng ta. Chúng ta thấy là trong cái bài thuốc cây này nó rất là nhiều các cái bài thuốc về đông y cũng như là y học dân tộc. Ví dụ như cái bài thuốc là dưỡng bổ khí huyết, ích thận cường dương, thành phần là thạch học 6g, mạch môn 4g, ngũ vị tử 4g, đẳng sâm là 4g, trích cam thảo là 4g, câu kỳ tử 4g, ngưu tất 4g, đỗ trọng 4g và nước là nửa lít các bạn. Tất cả đem sắc cạn còn 300ml, chia làm 3 lần. Trong mỗi ngày chúng ta uống thì chúng ta rất là thận rất là ok, suy yếu gầy yếu, giảm chức năng thận thì cái này rất là tốt. Còn về cái trị ho thì các bạn chỉ cần lấy khoảng độ 6g thạch học tía, mạch môn 4g, tỳ bà diệp 4g, trần bì 4g, nước khoảng độ 300ml, sắt còn 200, thì chúng ta chia làm 3 lần chúng ta uống trong ngày thì cũng rất là tốt. Cái này cái đặc biệt cái cây này thì các bạn nếu mà viêm họng rát cổ họng thì các bạn nhai cái lá của nó thì các bạn thấy rất là ok, rõ rệt biết ngay. Nó có một cái công dụng đặc biệt là như vậy, rất là nhanh. Trồng cái cây này thì các bạn thấy là rất dễ. Đây các bạn xem mình cho cái ấy thế này. Vì là trồng cái cây này là mình trồng trong cái này là mình khai thác khoảng độ 6 năm sau, cho nên mình trồng ở cái chậu nó to một tí để cái giá thể nó giữ được cái phân cũng như là lâu, mình không phải thay cái giá thể đi. Nó không như cái lan kia. Lan này thì đặc biệt là cái mùi thơm của cái hoa nó có mùi thơm như cái mật ong các bạn. Các bạn ngửi cái mùi mật ong là thế nào thì cái hoa của cái cây này nó thơm như vậy, rất là thơm. Nhưng mà hoa của nó thì lại rất là bé, nó không đẹp như cái đầu clip. Các bạn xem cái hoa của cái cây thạch học này nó đây, bên trên mình phủ một ít cái vỏ thông. Đấy, vỏ thông lên trên, dưới là than hoa và mình xen một ít than hoa vào để bên trên mình tạo cho nó cái độ thoáng dễ, bên dưới mình tạo cho cái sơ dừa nó tạo ẩm và nó giữ những cái lượng phân để nó bốc cái phân, cái hơi nước nó lên thì nó tạo cho cây của chúng ta nó sẽ xanh tốt, chúng ta thu hoạch nó sẽ được nhiều mầm hơn. Các bạn thấy là trong cái điều kiện phát triển của cây này thì nó rất là nhiều cái công dụng. Thì chúng ta không phải là trồng cái cây nhân sâm, trồng cái cây nhân sâm thì cũng rất là tốt các bạn, nhưng mà chúng ta khoảng độ 3 đến 5 năm chúng ta mới được một cái củ sâm. Nhưng các bạn trồng cái cây này chỉ sau khoảng 1 năm 2 năm thì các bạn đã thu hoạch được nó rồi. Đấy, các bạn có thể là hầm con gà hoặc nấu bát canh, các bạn có thể tỉa mấy cái cành ra. Đấy, các bạn thấy là nó rất là đặc biệt. Là ngoài ra chúng ta có thể treo làm cảnh, làm cảnh rồi các làm cái khuôn viên cây xanh trong nhà, tạo cho một cái không gian xanh rất là tốt. Đây là sau khi mình đã cho cái giá thể vào cái xô. Các bạn có thể kiếm được những cái chậu nó đẹp hơn, những cái chậu có thể các bạn trồng vào chậu sứ, chậu sành hoặc những cái chậu chuyên dụng cũng được, hoặc những cái chậu lan như những chậu lan bình thường các bạn trồng, các bạn treo. Đấy, mình trồng nó vào cái xô như vậy, các bạn có thể chỉ cần vứt nó lên trên thì nó cũng phát triển rất là tốt. Đấy. Rễ nó ra là nó sẽ bám xuống vì nó cây nó phụ sinh. Cây này thì đặc biệt là các bạn dùng được toàn phần luôn, lá, thân rồi hoa thì các bạn đều có thể là dùng được. Các bạn biết là trong những cái cây thạch học này thì nó có một cái tác dụng nó rất là to lớn trong cái y học cổ truyền. Đấy, công dụng nó tăng cường cái công năng miễn dịch cho cơ thể. Các bạn biết rồi, cái cây hoàng thảo dị sắt có công năng tư âm dưỡng huyết, dược tính thuận luận. Các bạn, đời nhà Thanh của Trung Quốc thì đã ghi nhận này, cây hoàng thảo dị sắt bổ thận, tích tinh, dưỡng vị âm, dưỡng khí lực.
với cái hàm lượng polycalcit phong phú. Các bạn, nó có cái công năng tăng cường miễn dịch. Nghiên cứu về dược lý hiện đại cho biết là cái cây thạch học dì sắt nó có cái thể nâng cao cái năng lực ứng thích, có tác dụng tốt về cái chống mệt mỏi và chống chịu ngạt oxy. Các bạn thấy là cái cây này nó có những cái ưu điểm rất là nổi trội như vậy. Về cái cây thạch học tía này, các bạn biết nó còn có cái chức năng và cái lợi cái hộ gan lợi mật. Đấy. Cái cây hoàng thảo dì sắt chúng ta thấy là thạch học tía này có tác dụng lợi mật. Xưa nay cái giới y học đều cho rằng là cái cây hoàng thảo dì sắt có cái tác dụng tư dưỡng can âm, là cái dược thảo tốt điều trị các bệnh về gan mật, chữa trị viêm gan, viêm túi mật, sỏi mật. Các bạn thấy là nó rất nhiều cái ngoài ra nó còn kháng cái phong thấp. Đặc biệt cái cây này nó rất nhiều cái ưu điểm, vì trong 9 cái cây dược liệu quý hiếm của chúng ta thì cây này nó đứng đầu bảng trong 9 cái tiên dược. Đấy. Vào cái tuổi trung niên các bạn biết là cái sức khỏe nó đều cái suy giảm, công năng xương cốt thoái hóa, thì cái cây thạch học nó có khả năng tư dưỡng âm dịch, bôi trơn các cơ khớp, giúp cho gân cốt khỏe, khớp nối thanh thoát và có hiệu quả tăng cường kháng phong thấp. Các bạn thấy là cái cây này nó có cái công dụng như vậy. Ngoài ra cái công dụng tiếp theo là nó giảm đường huyết, nó giảm cái mỡ máu. Cây hoàng thảo dì sắt này thì các bạn biết rồi, trong cái thạch học tía thì nó dưỡng âm thanh nhiệt, thuận táo, là cái thảo dược chuyên dụng để điều trị các bệnh về tiểu đường. Kết quả nghiên cứu lâm sàng cho biết cây hoàng thảo không những có cái hoạt tính tăng cường insulin, nhưng đồng thời nó có khả năng là giảm cái đường huyết, giúp cho máu hoạt động bình thường, xúc tiến tuần hoàn, giãn huyết quản và giảm cholesterol và triglycerid. Các bạn thấy là mình cho vào nó rất là đơn giản thôi, trồng nó không khó như những cây khác đâu. Nhiều khi mình tưởng là trồng nó khó nhưng mà thực ra nó không khó. Về cái kháng cái u biếu thì trong cái hoàng thảo tía này nó có cái khả năng tiêu diệt một số cái tế bào ác tính như của ung thư phổi, ung thư cái cổ tử cung, bệnh máu trắng và các hoạt tính kháng ung thư tương đối là mạnh. Trong cái lâm sàng sử dụng cây hoàng thảo tía làm thuốc điều trị bổ sung các bệnh cho ung thư ác tính, cải thiện các tình trạng của người bệnh, giảm nhẹ cái tác dụng của các liệu xạ trị, các bạn ạ, hóa trị hoặc tăng cường cái miễn dịch, nâng cao chất lượng của cuộc sống, kéo dài cái tuổi thọ. Ngoài ra trong những cái này thì các bạn có thể tìm hiểu và xem thêm những cái tài liệu ở trong trên mạng. Nó có rất nhiều những cái tài liệu nói về cái cây thạch học tía này. Nhưng hiện nay mình cũng chỉ trồng với một số cái chậu, khoảng độ 3-4 chậu này để mình sử dụng. Đấy là các bạn tìm giống nó rất dễ thôi. Cây này giờ nó phát triển rất nhiều các bạn. Chủ yếu là cái viện nông nghiệp của mình, đặc biệt là cái viện nông nghiệp của thành phố Hồ Chí Minh đã nhân giống ương chai thành công cái cây này. Và vừa rồi trên Cao Bằng thì của mình cũng trồng là tương đối là nhiều cái cây này làm dược liệu. Nhưng mà trong cái hộ trồng lan, trong cái giới chơi lan thì rất nhiều người biết đến cây này. Nhưng mà để trồng những cây này thì cũng ít người trồng những cây này, vì là để hiểu là để ngâm rượu hoặc làm thuốc thì ít ai biết là cái cây này nó lại có một cái công dụng nó rất to lớn như vậy. Các bạn thấy là trong những cái công dụng như trong cái 9 loại tiên dược thì cái loại này là nó là đứng cái đầu bảng của thạch học tía, thạch học dì sắt này. Các bạn chỉ trồng như vậy, sau là các bạn để vào trong cái bóng râm mát là các bạn tưới ẩm. Hàng ngày các bạn dưỡng ẩm là nó sẽ ra rễ, nó bắt xuống, vì nó là cái cây phụ sinh, nó bám xuống rất là đẹp. Nó không phải là như những cái cây nó cũng trồng, chúng ta cũng trồng như những cây lan nó thông thường thôi, vì là nó thuộc cái họ chi lan, nó không phải là khó trồng như những cây khác. Trồng xong thì một năm cái là nó ra những cái mầm, những cái là các bạn có thể các bạn cắt, các bạn dùng được, và các bạn nhân nó ra cũng như nhân như những cây lan nó bình thường. Như mình lấy về mình cứ vứt ra cái là mình đã thấy là nó ra những cái rễ mới, nó xùi ra và nó lên những cái mầm. Đấy, các bạn quẳng như vậy là chỉ khoảng độ 2-3 tháng là cái rễ nó bén xuống, thì các bạn là hoàn toàn là nó lên phát triển rất nhanh. Trong cái điều kiện môi trường nóng ẩm cũng như là cái môi trường ẩm ướt của chúng ta thì nó phát triển rất là tốt. Nếu như chúng ta chỉ cần làm đến độ 4 năm học thì chúng ta cũng thoải mái là ngâm rượu hoặc là sinh hoạt trong những cái bữa canh hoặc hầm mấy con gà, hoặc là bồi bổ cơ thể hàng ngày rất là tốt. Các bạn thấy rễ nó ra rất là xanh.
Rồi mình xin cảm ơn các bạn đã ghé xem video, đăng ký kênh và chia sẻ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những cái clip tới.